Ok, nhớ rồi là video nó chỉ của một khi ni call professional mode, giờ thì ni chỉ mua nè, là giờ thì ni uống bổ đi chả là nó chỉ show nè, ok, so của một khi ni call còn nữa word nữa, ok, so nó mua opposite step, mà step thứ y nó chỉ ni mua click the loop play store, ok, chỉ ni mua đồ Facebook, chỉ open nữa. The way ni nó chỉ ni đã có một update ni lu app mà, ok, so con này thằng thi nữa, ok, thằng thi on nó chỉ ni một click ni lu app Facebook,แต่mà ni cho click kia ni tua ra ni một nhẹ chỉ còn nó tờ nữa, ok, chỉ ni một click lu nhiều sự cổ mấy thứ nó tụ ai nè, ok, ni một click nó chỉ ni scroll down một giờ đó có storage nè, chỉ ni một click có storage. Chỉ nên một clear có data, ok, clear có data, chỉ có được clear ta, chỉ có check clear, chỉ nên một clear chỉ nên sẽ ok, chỉ nên clear thằng này chỉ data nữa, ok, chỉ còn nói có thi e nữa, ở chỗ có thi on nữa, chỉ giờ thì còn nói là chỉ vô thế, nó chỉ thằng thi p, nó chỉ nên một nó nữa, ok, thằng thi p nó chỉ first nó chỉ vấn đề p một họ nó chỉ first ni chỉ một screenshot, ni có page hoặc chỉ mua khó professional mode nè, ok, so mũi nó chỉ ni một screenshot của nó nè, ni một screenshot của nó còn ở trong nó nè, ok, chỉ ni là cái một, ok, cái một tập pi đó nè, chỉ ni một nó tàu nó luôn bé, chỉ ni một click của nó, chỉ ni một copy con link, ok, nhau nó nè, copy con link, chỉ ni là cái một tập ô nữa, ok, có một bộ đặc hiệu mà biết tuần nào, ok, chỉ cho họ nó kia nữa, chỉ muốn bị dưới này thì là có một đặc hiệu, ok, chỉ là có một nó chỉ là cho nó page nó nữa, chỉ ni một họ nó một cái cho nó khó và help and support nữa nè, chỉ click on that, chỉ ni một click khó report a problem, ok, chỉ ni continue to report a problem, chỉ ni một click khó include in report nữa, ok, chỉ nên scroll down một chỗ có profile, click profile, chỉ tổ chức nó chỉ nên một add có image hoặc database screenshot nè, chỉ một chỗ nữa chỉ có để và describe the issue nó chỉ nên một đầu này nữa, ok, nên một đầu này nữa chỉ nên đầu nó ta lâu nó chỉ nên mà mình submit á, chỉ còn nào cũng tiếng đầu ta nữa chỉ nên chúng tôi exactly nó chỉ vấn đề nên submit nữa, thế nên chúng cho trong add đại và screenshot hoặc là biết vấn đề đó nó chỉ nên mà nên muốn submit nó nữa chỉ thâu the EV thì chỉ nên tao nữa, ok, thank you so much.